新娘子来了！这不是新娘子吗？新娘哎呦，长得可真漂亮！这怎么嫁了个傻子？这身材也好，看我一看就有福相。真有看，这新娘子真，瞧这新娘子，多喜庆啊！你看这新娘子长得，这新郎官可怎么样？Ta thích. Cô nương xinh đẹp. Thích. Mẹ. Con không lấy chồng nữa. Mẹ cứu con với. Con là con gái. Lấy chồng sinh con là lẽ đương nhiên. Phụ nữ ai cũng phải trải qua. Dáng chịu đựng là được. Con khốn này, ra tay tàn nhẫn vậy. Ta bỏ ra 20 vạn mua ngươi về là để ngươi làm cho nhà ta tuyệt hậu sao? Trả tiền. Trả tiền. Con tiện nhân như vậy ai dám lấy chứ? Con tiện nhân này, ngươi nổi điên gì vậy? Hắn là chồng ngươi. Chạm vào ngươi thì đã sao? Thông gia, con gái không hiểu chuyện, về nhà dạy dỗ là được rồi. Việc trả lại tiền sao được chứ? Con gái nhà ngươi dù tốt đến đâu, chúng ta cũng không dám lấy. Trả tiền. Đi, thông gia. Thông gia ơi. Từ từ thôi thông gia. Còn tiện nhân. The film was translated and narrated by M Media. Ngay từ đầu là ngươi ép ta lấy chồng. Trả tiền là đúng rồi. Ta không muốn lấy chồng. Ngươi tự đi mà lấy chồng sinh con. Ngươi nói gì? Có bản lĩnh thì nói lại lần nữa, xem ta có lấy mạng ngươi không. Ta nói ta không muốn lấy chồng. Mẹ, con sai rồi. Mẹ đừng đánh nữa. Chỉ cần mẹ không bắt con lấy tên ngốc đó. Mẹ bắt con đi bán thận, bán máu, con cũng sẽ làm để cho mẹ sống những ngày tốt đẹp. Ngươi không phải muốn chạy sao? Ta phế hai chân ngươi, xem ngươi còn chạy đi đâu được. Dừng tay. Cút ra. Ai dám động vào con gái ta? Thư lệnh. Tôn Khương. Con ơi, con chịu khổ rồi. Nào, dậy nào. Tôi không quen biết các người. Cha là cha con, mẹ là mẹ con. Con ơi, mẹ đến muộn rồi. Các người, sao các người lại đến đây? Không phải tôi. Năm đó, vợ tôi và bà sinh con cùng một bệnh viện. Y tá bất cẩn bế nhầm đứa trẻ. Nó là con gái của chúng tôi. Bà cũng là mẹ mà. Sao bà lại nỡ tàn nhẫn như vậy? Không. Ngươi nghe ta nói. Tôi không muốn lấy tên ngốc đó. Tôi cầu xin mọi người giúp tôi. Tôi có thể trả tiền. Con, đừng sợ. Có cha mẹ ở đây rồi. Sau này sẽ không ai dám bắt nạt con nữa. Vãn Ý, mẹ là mẹ con. Kiếp trước, các người đừng lại gần. Nếu bà là mẹ tôi, tại sao lại nhẫn tâm bỏ rơi tôi? Con gái, có chuyện gì thì từ từ nói. Con hãy bỏ dao xuống trước đã. Sao con lại nhẫn tâm với mẹ như vậy? Tôi không có mẹ. Các người ai nấy cũng chỉ giỏi bắt nạt tôi.
Đợi đã, con có phải đã quên điều gì rồi không? Cút. Kiếp trước ta ngu muội cố chấp, không biết giả vờ, không biết lấy lòng người, nên mới có kết cục bị mọi người phản bội. Lần này ta tuyệt đối sẽ không dẫm lên vết xe đổ. Đi thôi, về nhà. Alo, bảo bối. Bây giờ kế hoạch đã gặp sự cố. Con tiện nhân đó đã được đón về rồi. Cái gì? Thư Vũ Tình. Mẹ không phải nói có thể trực tiếp gả cô ta đi sao? Nhưng con tiện nhân đó đã bị đón đi rồi. Tuyệt đối không thể để con tiện nhân này quay lại cướp mất vị trí của ta được. Ba mẹ, con không phải là con gái ruột của ba mẹ. Con vẫn nên đến nơi mà con nên đến. Đứa trẻ ngốc. Con nói bậy bạ gì vậy? Mẹ nuôi con hơn 20 năm. Con chính là con gái của mẹ. Nhưng mà chị ấy trở về rồi. Chị ấy nhất định sẽ không thích con. Con sợ ba mẹ không cần con. Vãn Ý, con bé sẽ không nghĩ như vậy đâu. Vãn Ý biết là con không thể chấp nhận được, cho nên con bé đã tự đề nghị ra ngoài ở khách sạn, đợi con chấp nhận rồi đón nó về. Nhưng Vũ Tình, con bé Vãn Ý đã chịu nhiều khổ cực, nó cũng rất hiểu chuyện. Ba mong hai đứa hòa thuận với nhau. Con không thể kiêu căng tùy hứng nhé. Thật là thâm độc. Như vậy thì người không hiểu chuyện lại thành ra là ta rồi. Chẳng phải mẹ nói Thư Vãn Ý ngu ngốc lắm sao? Tất cả đều là giả. Chị, tất cả là lỗi của em xin lỗi chị. Sau này chúng ta hãy sống hòa thuận với nhau, được không? Cô xin lỗi vì đã chiếm giữ vị trí của tôi suốt 20 năm. Hay là vì để đuổi tôi ra khỏi nhà nên đã diễn trò tự kết liễu? Mày, sao con có thể nói như vậy? Vãn Ý, con không thể đối xử với em gái như vậy. Chị chỉ nói đùa thôi. Sau này chúng ta hòa thuận với nhau nhé. Đúng rồi, nghe nói em gái cũng tham gia cuộc thi thiết kế thời trang của VK. Chị cũng sẽ tham gia. Mong rằng chúng ta đều đạt được thứ hạng tốt. Mới về đã muốn tranh giành với tao tất cả mọi thứ. Thư Vãn Ý, sao mày không bỏ mạng ở xó nào đi? Đẹp quá, một tác phẩm thật có hồn. Nếu mình lấy nó đi thi thì sao nhỉ? Chẳng ai từng thấy bức tranh này. Cho dù nó có mách ba mẹ cũng chẳng sao cả. Mình sẽ nói là của mình, là nó đạo của mình. Đúng, cứ làm như vậy. Em gái, nửa đêm không ngủ, làm gì ở đây vậy? Em, nửa đêm nên em đi nhầm phòng. Nhầm phòng? Không phải nên vào phòng ngủ sao? Đây là thư phòng mà. Sao? Muốn xem trộm bản thiết kế của chị? Cho dù tôi có xem thì cô làm gì được tôi? Tôi có nhiều cách để cho cô không thể tham gia cuộc thi. Nhanh vậy đã diễn không nổi nữa rồi sao? Tao cứ tưởng màn kịch chị em tình thâm này mày còn có thể diễn thêm vài ngày nữa chứ. Đồ con tiện nhân, cút về chỗ của mày đi. Chỗ của tôi sao? Cái thứ nhà quê hôi hám bẩn thỉu như mày đừng hòng tranh với tao, thứ không thuộc về mày. Cái tát này là để trả cái tát mày vừa đánh tao. Mày dám đánh tao, tao có gì mà không dám. Đánh mày cần phải chọn ngày sao? Cái tát này là đánh mày vì tự tiện vào phòng tao xem trộm bản thiết kế của tao. Cái tát này là để nói cho mày biết thứ của mày đều là ăn cắp từ tao. Đồ của tao để ở chỗ mày 20 năm, sao lại thành đồ của mày rồi?
Tỷ, em sai rồi, xin lỗi tỷ, tỷ đừng đánh em nữa. Vũ Tình, mặt con làm sao vậy? Sao lại sưng to thế này? Mẹ, tất cả là lỗi của con, là con chọc tỷ giận, tỷ mới ra tay. Sao cô dám làm vậy với con gái ta? Thế còn con chẳng phải cũng là con gái của mẹ sao? Vãn Ý, con là chị, nhường em một chút thì không được sao? Mẹ đừng nói tỷ như vậy. Con chỉ muốn xem qua bản thiết kế của tỷ. Không ngờ tỷ hiểu lầm, lại ra tay đánh con. Con thật sự không sao đâu mẹ. Chỉ là một cuộc thi thiết kế thôi mà, cần gì phải làm hai chị em bất hòa thế này. Một bản thiết kế nhỏ thôi mà, dù có xem thì đã sao. Nếu mẹ đã nói vậy rồi, đương nhiên là được. Muội cứ việc xem. Còn đau không? Mẹ. Tỷ chuẩn bị đi nộp bản thiết kế sao? Quên nói với tỷ rồi, bản thiết kế của tỷ đã bị muội nhanh hơn một bước nộp rồi đó. Bây giờ tỷ đi nộp sẽ bị coi là đạo nhái đấy. Sao hả? Cái tát tối qua vẫn chưa nhớ đời sao? Dù tỷ có đánh muội thì đã sao? Mẹ vẫn là thiên vị muội. Dù muội có chiếm vị trí của tỷ, có bản lĩnh thì cướp lại đi, không có bản lĩnh thì đừng có sủa như con cún thế. Cút nhanh đi, tu hú chiếm tổ chim khách. Còn dám vênh váo thế sao? Tỷ dám dùng sức không? Có bản lĩnh thì dùng sức đi. Nếu đã sợ thì đừng giả vờ. Tiện nhân, ta tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi. Hạng nhì. Lưu Thái Nhi. Điên rồi sao? Thái Nhi vậy mà hạng nhì. Vậy quán quân lợi hại cỡ nào? Thái Nhi thế mà lại chỉ đạt hạng nhì, thật không thể tin được. Trời ơi, Lưu Thái Nhi từng đạt giải quốc gia, ai mà lợi hại vậy? Vũ Tình, xem ra quán quân này không ai khác ngoài con. Ba, chưa chắc chắn đâu. Bản thiết kế của con, ba con đã nhờ người hỏi thăm rồi, được các bậc thầy nổi tiếng trong ngành khen ngợi hết lời. Có gì mà phải lo lắng. Tiếp theo chính là người mà chúng ta mong chờ nhất, quán quân của cuộc thi. Đó chính là người đó chính là Thư Vãn Ý. Quán quân lại là Thư Vãn Ý. Chờ đã, một người không tham gia cuộc thi sao lại là quán quân được? Thư tiểu thư, cô không đạt giải, chúng tôi rất tiếc. Nhưng thủ tục đăng ký của Thư Vãn Ý hợp pháp hợp lệ, không có sai sót. Muội ra ngoài phải giữ phong độ. Em vội vàng như vậy sẽ khiến người khác tưởng chúng ta bất hòa. Cô, thủ tục đăng ký của cô ấy là tôi bảo trợ lý làm, và để đảm bảo công bằng, tôi đã tự mình hủy bỏ việc đánh giá tác phẩm của cô ấy. Sao vậy? Cô có vấn đề gì sao? Vậy tác phẩm của tôi sao không lọt top 3? Anh phải cho tôi một lời giải thích. Cô là Thư Vũ Tình, một nhà thiết kế nộp bài trắng, sao lại nghĩ mình sẽ được giải? Hay là cô đã chắc chắn giải thưởng này chắc chắn phải là của cô? Bản thiết kế trắng. Người phụ nữ này bị điên rồi. Tôi thấy chắc là có cửa sau rồi. Cùng là thiên kim nhà họ Thư, cao thấp rõ ràng. Không thể nào. Người đâu? Mang hộp thiết kế đã niêm phong lên đây.
Không, đây không phải sự thật. Thư Vũ Tình, nhìn đi, cuộc đời của cô từ giờ phút này hoàn toàn chấm dứt. Đây không phải sự thật. Bản thảo của con, ba đã từng xem qua. Sao lại thế này? Đúng vậy Vũ Tình, con có nộp nhầm bài không? Thư Vũ Tình, trên này ghi rõ ràng tên của cô. Dám coi thường cuộc thi. Thư tiểu thư, ngươi có biết hậu quả là gì không? Là ngươi. Tất cả những chuyện này đều là ngươi giở trò quỷ đúng không? Muội muội, tác phẩm dự thi của ta là ngươi giúp ta nộp mà. Ngươi quên rồi sao? Ta khi nào giúp ngươi nộp bài hả? Lúc mà ngươi đi nộp tác phẩm dự thi, chẳng lẽ không phát hiện dưới cùng góc phải sấp giấy đó viết tên của ta sao? Tất cả những điều này đều là do ngươi sắp đặt phải không? Ta nào có. Mọi sự lựa chọn đều là do tự ngươi làm ra. Nếu không phải vì ngươi muốn đi đường tắt, lấy tác phẩm của ta đi dự thi, chuyện làm sao trở thành như bây giờ? Hay nói một cách khác, cho dù ngươi có sao chép, cũng sẽ không trở thành ra nông nỗi này. Tất cả lựa chọn đều là do chính ngươi làm ra. Là bởi vì ngươi quá ngu ngốc, không trách được ai cả. Ba mẹ, con xin lỗi. Vũ Tình, ngày mai là lễ khai trương của con tiện nhân đó. Không được, ta không thể cứ ngồi chờ mất mạng. Bây giờ chuyện ta nộp bản thảo trắng đã bị Thư Vạn Ý, con danh con đó, hại đến mức trong giới thiết kế ai ai cũng biết. Căn bản không có ai dám dùng tác phẩm của ta. Tại sao? Con danh con đó hại ta rồi mà vẫn có thể sống ung dung tự tại, còn ta phải gánh chịu tất cả hậu quả này. Thật không công bằng. Thứ ta không có được, Thư Vạn Ý ngươi cũng đừng hòng có được. Thư Vạn Ý, ngươi tưởng chỉ có ngươi mới biết dùng kế thâm hiểm sao? Vũ Tình, con bé này hôm nay sao lại bất thường thế này? Vũ Tình, Thư Nhiên, mau tới đây. Vũ Tình không chịu mở cửa. Vũ Tình, mở cửa. Em gái ơi, con đưa nó đi bệnh viện. Con bé hôm qua vẫn còn khỏe mạnh, sao hôm nay lại thế này? Hôm nay là ngày phòng thiết kế Vạn Ý chính thức thành lập. Hy vọng những ngày tiếp theo mọi người cùng nhau cố gắng. Vạn Ý tỷ lợi hại. Ba, sao cô không nghe máy? Studio của em mới khai trương, việc hơi nhiều. Không nghe thấy. Cô lại là loại người như vậy sao? Vũ Tình đã xin lỗi cô rồi. Cô còn báo cáo nó lên hiệp hội thiết kế, cố tình chặn đứng tương lai của nó, đúng không? Dù sao hai người cũng là chị em. Không ngờ cô lại độc ác như vậy. Đây, không phải em viết. Không phải cô thì còn ai? Vũ Tình đã tự kết liễu rồi. Tự kết liễu? Cô chính là sát nhân. Đừng giả vờ nữa. Thư Vạn Ý, tao nói cho mày biết, nếu Vũ Tình có mệnh hệ gì, tao sẽ không tha cho mày. Xem ra so với Thư Vũ Tình, sinh tử của tôi chẳng đáng nhắc tới. Người nhà ruột thịt rốt cuộc đã mang lại cho tôi cái gì?
Tôi biết trong lòng chị khó chịu, cho nên mới không đến thăm tôi. Tôi không sao đâu. Ba mẹ và anh trai đang ở bên cạnh tôi. Không đúng. Thư Vũ Tình không thể nào liều mình như vậy, dùng mạng mình để vu oan giá họa cho tôi. Bảo sao cô ta tự dưng lại thay đổi tính nết. Tôi phải mất cả đời mới lấy lại được thứ thuộc về mình. Sao có thể dâng tận tay cho người khác chứ? Gọt không đẹp sao? Em gái, làm hại Vũ Tình rồi còn dám đến đây hả? Mấy người muốn con nói bao nhiêu lần nữa? Người tố cáo Vũ Tình thật sự không phải là con. Vũ Tình đều đã bị mày bước đến mức phải tự kết liễu rồi, mày còn không biết hối cải. Sự nghiệp của con bây giờ đã lên như diều gặp gió rồi. Sao còn tham lam như vậy? Con muốn hại mất mạng em gái con sao? Chị, em không trách chị đâu. Em biết chị hận em chiếm đoạt cuộc đời của chị. Em, Vũ Tình cũng là con gái tôi nuôi nấng hơn 20 năm rồi. Không ai được phép bắt nạt nó. Vạn Lý, con phải xin lỗi Vũ Tình. Nếu lời xin lỗi có thể khiến mọi người hài lòng, tôi có thể cúi đầu. Xin lỗi. Em gái, em có thể tha thứ cho chị không? Chị ơi, em xin lỗi. Đừng trách em mà. Em thật sự xin lỗi. Mày làm cái gì vậy? Mày xin lỗi Vũ Tình như vậy đó hả? Không biết hối cải. Sao tao lại có đứa em gái như mày chứ? Ba, mẹ. Con đàn bà độc ác này, dù có dòng máu nhà họ Thư của chúng ta thì đã sao? Nó đã mang hết thói quê mùa vào nhà. Tay Vũ Tình mềm mại như vậy mà nhìn xem bị nó nắm thành ra thế này rồi. Theo con thấy nên thu hồi lại studio của nó, cho nó cút về quê. Điều tôi hối hận nhất chính là việc ủng hộ studio của con. Bây giờ con lập tức. Đủ rồi. Nó uất ức. Chẳng lẽ tôi không uất ức sao? Nguồn gốc của bức thư đó nhà họ Thư không điều tra được sao? Là các người không muốn điều tra. Các người đón tôi trở về, lại chẳng quan tâm hỏi han gì đến tôi. Nếu các người chỉ muốn tốt với mình Thư Vũ Tình thôi, vậy tại sao còn đón tôi về? Ý cô là Vũ Tình vu oan giá họa cho cô sao? Cô thật trơ trẽn. Vũ Tình mới không như cô, bất chấp thủ đoạn như vậy. Thư tiểu thư, báo cáo xét nghiệm máu của cô đã cho thấy có lẫn huyết tương nhân tạo. Cô có gì muốn nói không? Huyết tương nhân tạo? Vậy máu trong bồn tắm là? Dạ sao? Báo cáo xét nghiệm không thể làm giả được. Gia đình hãy nhanh chóng đóng phí để sắp xếp kiểm tra lại. Vạn Lý, con sao vậy Vạn Lý? Đỡ em con dậy đi. Vạn Lý, mẹ, nếu máu là giả thì chắc không có chuyện gì đâu. Nghỉ ngơi cho khỏe. Mẹ, không sao đâu. Anh hiểu lầm là con gửi thư tố cáo. Con nhất thời không để ý nên mới ngã cầu thang. Đều tại mẹ quá lo lắng cho Vũ Tình mà lơ là con. Con ở bên ngoài đã chịu nhiều khổ cực như vậy, mẹ sẽ bù đắp cho con thật tốt. Chuyện này ba nhất định sẽ điều tra rõ ràng, sẽ không để con chịu uất ức.
Còn tiện nhân Thư Vạn Ý này, dựa vào đâu mà lần nào cũng phá hỏng chuyện của ta? Em gái, em tự kết liễu mà máu lại lẫn, huyết tương nhân tạo, là có ý đồ gì? Ba, mẹ, anh, con thấy chị đã trở về, có sự nghiệp riêng. Con sợ mình không bằng chị, mọi người sẽ đưa con trở về quê. Con thật sự là vì quá để tâm đến mọi người mới làm như vậy. Mọi người tha thứ cho con được không? Sự việc bại lộ rồi mới biết hối hận. Quá muộn rồi. Sao cô đối xử với Vũ Tình lại tàn nhẫn như vậy? Ba, mẹ, Vũ Tình là do chúng ta nuông chiều mà lớn, nhất thời không suy nghĩ thấu đáo, làm nũng một chút cũng là bình thường. Nó tuyệt đối không có ý đồ xấu xa như vậy. Vũ Tình, em sai rồi. Em xin lỗi chị. Em chỉ muốn ba mẹ chú ý đến em nhiều hơn một chút. Là em làm sai. Cho huyết tương nhân tạo vào bồn tắm, tạo hiện trường là tự kết liễu, để vu oan cho tôi, gửi thư tố cáo. Thế này mà gọi là làm nũng sao? Nếu nó thành công, vậy tôi thì sao? Cứ cam chịu ấm ức, bị các người bỏ rơi sao? Nếu các người cứ nhất quyết banh vực nó, tôi có thể tự mình rời đi. Dù sao đi nữa, người chịu thiệt thòi đều là Vạn Ý. Vũ Tình, xin lỗi chị đi. Nếu chị ấy tha thứ cho con, chúng ta sẽ bỏ qua chuyện cũ. Chị, là em sai. Em xin lỗi chị. Chị tha lỗi cho em được không? Những gì cô đã làm với tôi, một câu xin lỗi là đủ rồi sao? Cô đừng quá đáng. Anh đừng quên vết thương trên trán tôi là do đâu mà ra. Rốt cuộc ai quá đáng? Chỉ là vết xước thôi mà. Nếu chị không chịu tha thứ cho em, vậy em sẽ quỳ đến khi chị tha thứ mới thôi. Vũ Tình, quỳ. Có cần tôi mua cho cô vỏ sầu riêng để cô quỳ không? Như vậy mới trông có thành ý hơn. Đủ rồi. Quỳ cũng đã quỳ rồi, xin lỗi cũng đã xin lỗi rồi. Chuyện này đến đây là chấm dứt. Ba, Vũ Tình làm như vậy cũng là điều dễ hiểu. Bà đã lo cho con một studio, còn nó như vậy đi. Đợi khi con bé bình phục, đến chỗ con làm việc, hai đứa cũng hòa hoãn lại mối quan hệ giữa hai đứa. Mẹ cũng nghĩ vậy sao? Vạn Ý, Vũ Tình nhỏ hơn con hãy tha thứ cho con bé. Cho đến studio của con làm việc, con hãy giúp đỡ con bé. Ba, mẹ, khi con đến studio của chị, nhất định sẽ ngoan ngoãn nghe lời chị ấy. Được. Đời trước họ cũng thiên vị giống như vậy, không ngờ sống lại một đời. Tôi cố gắng chiều theo họ, vẫn không thoát khỏi số phận. Người nhà như vậy, không cần cũng được. Vẫn là con gái ngoan của mẹ, có bản lĩnh lớn, còn nhớ đến mẹ. Chuẩn bị cho mẹ một căn nhà đẹp như vậy. Đồ nhà quê, thật sự xem mình là mẹ tôi rồi. Nếu bà không có ích thì cả đời này tôi cũng không muốn gặp lại bà. Dĩ nhiên rồi, chỉ cần con sống tốt thì nhất định sẽ không bạc đãi mẹ. Chỉ là bây giờ. Sao vậy Vũ Tình? Có gì cần mẹ giúp không? Con cứ việc nói. Từ khi Thư Vạn Ý trở về Thư gia thì khắp nơi đối đầu với con. Con cướp mất bản thiết kế hoàn chỉnh của con. Bây giờ Thư gia còn mở cho cô ta một studio. Con tiện nhân này, lúc trước mẹ nên bóp ngạt nó luôn cho rồi. Vũ Tình, con cứ yên tâm. Chuyện này cứ để mẹ lo cho. Mẹ sẽ khiến cô ta thân bại danh liệt, giành lại vị trí đại tiểu thư Thư gia.
Cho con liền. Chị Vạn Ý, chị mau xem tin tức đi. Mọi người mau đến xem, cùng phân xử. Mọi người có biết không, con Thư Vạn Ý đó là thứ không ra gì cả. Tham phú phụ bần. Chúng tôi nuôi nó những 20 năm, vất vả lắm mới nuôi nó lớn. Bây giờ nó đi theo cha mẹ ruột của nó rồi. Không cần tôi nữa. Sao số tôi khổ thế này? Tôi không sống nữa. Lý Tuệ Lệ ở cửa tập đoàn Thư thị tố cáo tôi vong ân bội nghĩa. Tìm được cha mẹ ruột liền không màng đến ơn dưỡng dục. Thư Vũ Tình chỉ có chút thủ đoạn này thôi sao? Chuyện này gây chấn động không nhỏ. Đã lên top tìm kiếm rồi. Studio của chúng ta. Nếu sớm biết phòng thiết kế Vạn Ý, người phụ trách là cô, có nhân cách tồi tệ như vậy, chúng tôi tuyệt đối sẽ không hợp tác với các người. Bây giờ, hợp tác lập tức chấm dứt. Tỷ tỷ, dù sao bà ấy cũng là mẹ nuôi của tỷ. Sao tỷ có thể nhẫn tâm đối xử với bà ấy như vậy? Cô cũng biết bà ấy là mẹ nuôi của tôi. Bà ấy là mẹ ruột của cô đấy. Vậy cô đã làm gì cho bà ấy? Vạn Ý, con làm sai. Sao có thể trách muội muội được? Sao con lại trở nên như vậy? Con đã nói rồi, nó ở quê bị chiều hư rồi. Đến Thư gia chúng ta diễu võ dương oai, đến chính mình là ai cũng không biết. Vậy con trai của dì Lý cũng là em trai của cô. Đến tiền thuốc men cô cũng không chịu chi trả. Các người rốt cuộc còn mù quáng đến bao giờ nữa hả? Người bị đánh cắp 20 năm cuộc đời là tôi. Người phải chật vật sống sót 20 năm trong cái nhà đó cũng là tôi. Các người chưa từng trải qua những gì tôi đã trải qua. Dựa vào đâu đứng trên đỉnh cao đạo đức chỉ trích tôi? Con, sao con có thể nói như vậy? Nhà ta nghèo nhưng cũng không thiếu con cái gì. Thiệt thòi con cái gì? Tôi nuôi con 20 năm, con đến một đồng cũng không muốn báo đáp lại cho tôi. Cô ký tên đi. Tất cả hợp đồng của studio của cô giao cho Thư thị. Chuyện này tôi sẽ giúp cô dàn xếp. Phòng thiết kế Vạn Ý là tâm huyết của tôi. Cái này tôi không ký. Tỷ tỷ, bây giờ truyền thông đều ở bên ngoài, bất cứ lúc nào cũng có thể vào. Tỷ chỉ có ký tên mới có thể dẹp yên được sóng gió này. Nói không chừng sau này còn có cơ hội trở lại. Ba mẹ cũng là đang giúp tỷ đấy. Giúp tôi? Không tin tôi gọi là giúp tôi. Thiên vị con gái nuôi gọi là giúp tôi, hay là đang thèm muốn đối tác của studio tôi gọi là giúp tôi? Sao tôi lại sinh ra đứa con gái như cô chứ? Ba cô đang giúp cô đấy, cô có hiểu không? Tôi không chấp nhận. Vũ Tình đã nói với tôi rồi. Lý Tuệ Lệ 5 lần 3 lượt cầu xin cô cho con trai bà ta chút tiền thuốc men. Mấy vạn đồng đó đối với cô mà nói chỉ là chuyện nhỏ thôi. Sao cô lại lạnh lùng như vậy? Phải làm ồn ào đến mức này? Dù trước đây bà ấy đối xử với cô như thế nào thì dù sao cũng nuôi cô lớn. Cô không thể làm vậy được. Nếu cô không cần giúp đỡ thì chỉ có để phóng viên vào thôi. Sau này Thư gia cũng sẽ không quản cô nữa. Thư Vũ Tình nói gì thì các người tin cái đó. Lý Tuệ Lệ chưa từng tìm tôi. Bà ta làm vậy chỉ là để bôi nhọ tôi, để con gái bà ta thay thế tôi. Thế nhưng các người thì sao? Chưa từng một lần tin tôi. Bây giờ tin tức đã lan truyền đến mức này rồi mà cô còn đổ trách nhiệm cho Vũ Tình. Trước đây nếu không phải cô bức ép từng bước thì Vũ Tình cũng không thể làm ra những chuyện sai trái trước kia. Bây giờ cơ hội duy nhất cho cô là ký hợp đồng. Bà đã hủy hoại nửa đời trước của tôi. Tưởng nửa đời sau tôi sẽ để bà nắm trong tay sao? Được. Gọi phóng viên vào đây. Tôi sẽ xin lỗi trước công chúng
rửa sạch bản thân, rồi ký. Cô muốn mất mặt phải không? Được thôi, tôi chiều cô. Phóng viên, vào đi. Xin hỏi, những lời bà Lý Tuệ Lệ nói có đúng sự thật không? Có phải cô sau khi phất lên thì vong ân bội nghĩa không màng tình thân, nhìn em trai nuôi của mình bệnh tật không? Cô điên rồi. Đây là phát sóng trực tiếp. Mọi người xem này. Cô ta trước mặt phóng viên mà còn đánh tôi như vậy. Cô nói xem có đúng không? Đồ vong ân bội nghĩa, con tiện nhân tàn nhẫn ích kỷ. Cô chán sống, tôi không quan tâm. Đừng liên lụy đến Thư Thị. Không ngờ sự thật của sự việc lại chấn động như vậy. Thư Vãn Ý đang ở giữa tâm bão, thế mà lại ra tay với mẹ nuôi của mình trước ống kính. Chuyện này có ẩn tình gì không? Tôi đã nói tin này là thật mà. Phòng thiết kế Vãn Ý vừa mới đạt được sự hợp tác với Cố Nam Phong, không ngờ lại nhanh chóng có vết nhơ như vậy. Không ngờ tập đoàn Thư Thị như vậy lại có ẩn tình về việc tráo đổi thiên kim. Xem ra thiên kim thật Thư Vãn Ý không có địa vị gì trong mắt Thư Thị. Tôi là người phụ trách phòng thiết kế Vãn Ý. Thư Vãn Ý, về việc chiếm dụng tài nguyên công cộng hôm nay, tôi xin đưa ra những giải thích sau. Thư Vãn Ý, còn muốn chạy nữa, bà đây sẽ phế chân của mày, nghe thấy chưa? Mẹ, con không chạy nữa, con sẽ ngoan ngoãn lấy chồng. Tốt nhất là vậy. Mày mà dám làm hỏng chuyện, để 20 vạn tiền sính lễ này bay mất, bà đây sẽ lấy mạng mày. Không, không phải như vậy. Đoạn ghi âm này đều là do cô ta ngụy tạo. Đây là giấy chứng nhận giám định đủ để chứng minh. Không cắt ghép, không chỉnh sửa. Bởi vì đây chính là sự thật tàn khốc nhất. Nếu việc tự vạch trần vết thương có thể khiến những ngày tháng sau này của tôi được yên bình, tôi nguyện ý làm như vậy. Việc con gái nhà họ Thư bị tráo đổi chưa bao giờ là tình cờ, mà là có người cố ý làm. Tôi đã bị đánh cắp 20 năm cuộc đời. Dưới sự chèn ép của Lý Tuệ Lệ, tôi sống lai lắt qua ngày. Nếu tôi không được nhận về, số phận cuối cùng của tôi là bị bán với giá 20 vạn cho một người đàn ông khờ khạo để sung hỉ. Việc không truy cứu trách nhiệm của bà ta đã là lòng nhân từ lớn nhất của tôi rồi. Lý Tuệ Lệ bây giờ vẫn còn muốn hủy hoại danh tiếng của tôi, hủy hoại cả nửa đời sau của tôi. Chẳng lẽ tôi không nên phản kháng lại sao? Hôm nay nhân buổi phát sóng này, tôi muốn nói với mọi người rằng phòng thiết kế Vãn Ý của tôi không còn thuộc Thư Thị nữa, đồng thời cũng không còn bất kỳ quan hệ nào với Thư Thị. Không ngờ sự việc lại có chuyển biến. Hóa ra thiên kim thật đã phải chịu uất ức ở quê bao nhiêu năm nay. Ngay cả thân phận cũng bị cố tình tráo đổi. Có thể đi đến ngày hôm nay quả thực không dễ dàng. Nếu đã bị cố tình tráo đổi, vậy thiên kim giả Thư Vũ Tình có cấu kết gì với Lý Tuệ Lệ không? Chuyện này thì không liên quan đến Vũ Tình. Mời các người rời khỏi Thư Thị ngay lập tức, nếu không tôi sẽ gọi bảo vệ. Cô bị ma nhập hay sao? Sao cô cứ phải đổ tội cho Vũ Tình? Cố Nam Phong, ai cho anh cái gan dám động vào người của tôi? Nhà họ Thư các người 5 lần 7 lượt làm khó Vãn Ý. Nếu không phải cô ấy ngăn cản, tôi đã sớm ra tay rồi. Cố Nam Phong chỉ cần một câu nói là có thể khiến Thư Thị không còn đường sống. Chúng ta tuyệt đối không thể đắc tội với anh ta. Vãn Ý, chuyện này có rất nhiều hiểu lầm. Tại sao con không nói với ba mẹ? Con làm phiền Cố tiên sinh đến đây một chuyến. Bây giờ sự thật đã rõ ràng. Các người không có gì muốn nói sao? Có người thuê nhà cho Lý Tuệ Lệ, rồi liên lạc với phóng viên, vậy nên mới gây ra chuyện ồn ào hôm nay. Kẻ chủ mưu của mọi chuyện chính là con gái nuôi ngoan hiền của các người, người nộp giấy trắng trong cuộc thi thiết kế, Thư Vũ Tình. Ba, mẹ, con vẫn chưa xin lỗi chị con sao?
đắc tội với Cố tiên sinh, Thư thị tập đoàn của chúng ta sẽ phá sản. Chị, em xin lỗi. Sao đến lượt tôi thì phải công khai trước truyền thông, thân bại danh liệt, chuyển nhượng studio. Đến Thư Vũ Tình thì chỉ là một lời xin lỗi nhẹ tanh. Nhà họ Thư các người còn có công bằng không? Tôi đã hoàn toàn thất vọng về nhà họ Thư, không có khả năng làm lành. Từ nay về sau, tôi và nhà họ Thư không còn bất kỳ quan hệ nào nữa. Vạn Lý. Sao vậy? Bản thiết kế có vấn đề rồi. Vạn Ý tỷ. Cô ta lấy cớ mình là tiểu thư Thư thị, em gái của cô. Vừa đến đã chiếm văn phòng không nói, còn mắng mấy nhân viên tê tua tơi tả. Mọi người bây giờ không dám nói nhiều, sợ đụng phải vận xui. Sao mà ngu thế? Chuyện nhỏ này mà cũng không làm được, giống như một đứa trẻ. Tôi nói cho cô biết, trước khi tan làm hôm nay phải giao cái này cho tôi. Phòng thiết kế Vạn Ý là của nhà họ Thư, nhưng không phải là của Thư Vũ Tình cô. Cô ra ngoài làm việc đi, nếu không khỏe thì cứ nghỉ phép về nhà. Đứng lại. Tôi cho cô đi rồi sao? Tự kết liễu, chuyện lớn như vậy. Một đêm đã khỏi rồi sao? Cô bớt ở đây mỉa mai tôi đi. Tôi nói cho cô biết, studio là ba mở cho cô, tôi cũng có quyền lên tiếng. Vậy tối qua cô ở bệnh viện quỳ xuống nói rằng sẽ nghe lời tôi, là nói cho ba mẹ nghe. Cô là cái thá gì? Dựa vào cái gì mà cô dám cười nhạo tôi? Còn tiện nhân nhà cô dám đánh tôi. Phòng thiết kế Vạn Ý mới mở, camera còn chưa kịp lắp, ai thấy được là tôi đánh cô. Cô thấy không? Mọi người thấy không? Tôi cái gì cũng không thấy. Thư Vạn Ý, ngươi lại dám cấu kết với nhân viên của ngươi cùng nhau bắt nạt ta. Không có bằng chứng thì ngoan ngoãn cụp đuôi lại cho ta, học cách làm người cho tốt. Trên địa bàn của ta mà dám vênh váo. Thư Vũ Tình, ngươi có não không vậy? Tuy cô ta là muội muội của ta, cũng cần phải bắt đầu từ cấp bậc thấp nhất. Cô ta giao cho người dẫn dắt, có vấn đề gì ta sẽ giải quyết. Vâng Vạn Ý tỷ, tỷ cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ dẫn dắt nàng ta thật tốt. Thư Vạn Ý, ngươi dám làm thế với ta? Vạn Ý tỷ, không ổn rồi. Công ty đối thủ của chúng ta lần này cũng có tác phẩm ra mắt, giống hệt với bản thiết kế của tỷ, hai bản giống y như đúc. Nhất định là tôi đã để lộ bản thảo rồi. Vạn Ý tỷ, phải làm sao bây giờ? Bây giờ cô lập tức quay về công ty ngay. Trên bàn có kế hoạch B của tôi, đừng hoảng, vẫn còn cơ hội xoay chuyển. Tỷ tỷ, ý của tỷ là cái này sao? Không kịp nữa rồi. Người tiếp theo thuyết trình chính là tỷ đó. Đến lúc đó, phòng thiết kế Vạn Ý đạo nhái lên top tìm kiếm. Tỷ còn so bì với tôi kiểu gì nữa đây? Chỉ bằng ngươi cũng muốn tiếp cận Cố Nam Phong sao? Ngươi đoán xem, khi tai tiếng đạo nhái nổ ra, hắn ta sẽ ghê tởm ngươi đến mức nào? Là ngươi để lộ bản thảo. Là tôi đã báo cảnh sát rồi. Trước khi tìm ra lỗi của tôi thì cô hãy nghĩ cách thoát thân trước đi. Vạn Ý tỷ, cô là người phụ trách phòng thiết kế Vạn Ý, Thư Vạn Ý phải không? Tác phẩm ra mắt của cô có liên quan đến hành vi đạo nhái, phiền cô đi theo chúng tôi phối hợp điều tra đạo nhái đó. Vì sự trùng sinh của tôi, diễn biến của sự việc đã không còn đi theo quỹ đạo ban đầu. Chuyện đạo nhái ở kiếp trước cũng hoàn toàn chưa từng xảy ra. Tôi phải thoát thân thế nào đây?
Hành vi của phòng thiết kế Vạn Ý chẳng liên quan gì đến Thư thị. Mọi người có thể đi điều tra. Con ngoan, đừng lo lắng cho ba mẹ. Thư Vạn Ý, ta sẽ khiến ngươi không thể nào ngóc đầu lên được. Chúng tôi chỉ làm theo biên bản hỏi cung. Dù sao phòng thiết kế Vạn Ý là công ty con của Thư thị. Công ty bị đạo nhái đã báo án, hiện tại sẽ truy cứu theo trách nhiệm hình sự. Bản thiết kế này là sáng tạo của tôi, bị tiết lộ giữa chừng. Tất cả nhân viên của phòng thiết kế Vạn Ý đều có thể làm chứng. Tôi yêu cầu được luật sư bào chữa. Tỷ tỷ, làm sai thì phải dũng cảm thừa nhận, chứ không phải đi biện hộ. Tỷ nhất quyết muốn làm liên lụy ba và Thư thị sao? Đồng chí cảnh sát, tôi là nhân viên của phòng thiết kế Vạn Ý. Tôi có thể đảm bảo, trước hôm nay tôi chưa từng thấy bản thảo này. Tỷ thôi, tỷ hãy thừa nhận đi. Tỷ còn muốn chấp mê bất ngộ đến khi nào? Vũ Tình nói đúng, sớm nhận lỗi. Ba con còn có thể tranh thủ bảo lãnh cho con, hoặc là giảm án. Thư Vũ Tình, ngươi nghĩ nơi này vẫn là Thư gia luôn thiên vị ngươi sao? Không có bằng chứng, chỉ biết vu oan giá họa. Khởi tố phải có chứng cứ. Tôi muốn có luật sư bào chữa. Nghịch nữ nhà ngươi, lúc trước ta không nên mang ngươi về nhà. Đừng động thủ ở đây. Vậy thì đoạn tuyệt quan hệ đi. Chuyện tôi không làm, tôi sẽ không nhận. Tôi không đạo nhái. Con bé này, chúng ta đã hết sức có thể bao dung ngươi. Không ngờ ngươi lại chấp mê bất ngộ đến mức này. Tôi không có đứa con gái đạo nhái thành tính như nó. May mắn được giải trong cuộc thi, chưa biết chừng là ăn cắp bản thảo từ đâu đó. Có thể tỷ quá muốn thành công nên mới lầm đường lạc lối. Bà mẹ ơi, hai người hãy giúp tỷ đi được không? Tôi không cần lòng thương hại của các người. Ra ngoài. Thư Vũ Tình, chuyện này sẽ có ngày sự thật được phơi bày. Vạn Ý, người điên rồi, người đạo nhái, liên quan gì đến Vũ Tình? Mọi người vẫn chỉ nghe lời nói một phía của nó, định bỏ rơi tôi sao? Đồng chí, không cần điều tra nữa. Tập đoàn Thư thị chúng tôi làm chứng, xác nhận nó chính là đạo nhái. Ta sẽ không bảo lãnh cho ngươi, càng không thuê luật sư cho người đâu. Tôi mới là con gái ruột của hai người, tại sao lại không dám tin tôi? Được, vậy chúng tôi sẽ lập án ngay. Chờ đã. Cố tiên sinh, phòng thiết kế Vạn Ý với tập đoàn Thư thị không có quan hệ gì cả. Tập đoàn Thư thị vẫn hy vọng có cơ hội với Cố tiên sinh cùng nhau hợp tác để đạt được lợi ích chung. Thư thị còn chưa đủ tư cách hợp tác với tôi. Văn phòng Vạn Ý chỉ là một công ty nhỏ dưới trướng chúng tôi. Vậy anh có thể. Thứ tôi để ý là con người. Cố tiên sinh, tác phẩm của chị tôi là đạo nhái. Cô ấy đã phụ lòng tin của anh. Cô ấy chỉ là nóng vội muốn thành công thôi. Mong anh đừng chấp nhặt với cô ấy. Những gì chị tôi nợ, Thư thị chúng tôi sẽ trả. Tôi chưa có hứng thú hợp tác với một nhà thiết kế đã giao một bản thiết kế trắng trơn. Vạn Ý mà tôi biết sẽ không bao giờ bị bất kỳ khó khăn nào đánh bại. Sao? Chút chuyện này đã không chịu được rồi. Sự phản bội của cái gọi là tình thân này, ý chí sắt đá cũng phải bị mài mòn 3 phần. Tôi có thể chứng minh bản thiết kế của Thư tiểu thư là bản gốc, vì trước khi cuộc thi bắt đầu tôi đã nhận được bản thiết kế rồi. Thời gian và bằng chứng cụ thể luật sư của tôi đã thu thập đầy đủ, gửi đi điều tra rồi. Có thể thả người chưa? Chuyện này sao có thể như vậy được? Dựa vào đâu mà Cố Nam Phong lại đích thân ra mặt giúp cô? Tôi rất hứng thú với thiết kế của cô. Rảnh thì nói chuyện riêng với tôi nhé.
Vãn Ý, con vẫn còn giận bố sao? Chị đối với bố bằng thái độ này sao? Ông ấy là bố của cô, không phải bố tôi. Vãn Ý, dù sao thì chúng ta đều là người một nhà. Chuyện con nói đoạn tuyệt quan hệ, ba coi như không nghe thấy. Lần này đi ký hợp đồng với Cố tiên sinh, có thể để Thư Thị ký được không? Sao? Muốn tôi chuyển giao hợp tác cho Thư Thị sao? Mơ đi. Chỉ là để con đi với Cố tiên sinh ký hợp đồng thôi. Sau khi ký xong, tất cả mọi thứ vẫn do con phụ trách. Đúng đấy chị. Ban đầu phòng thiết kế Vạn Ý này cũng là bố mở cho chị mà. Chị không thể vì có hợp tác với Cố Nam Phong mà không quan tâm đến Thư Thị chứ. Khi các người đích thân xác nhận là tôi đạo nhái, thì tình thân này đã tan biến rồi. Tôi nói đoạn tuyệt quan hệ không phải chỉ nói suông thôi đâu. Phòng thiết kế Vạn Ý không thể nào để Thư Thị hưởng lợi được. Chị, Thư Thị đang đối mặt với nguy cơ bị hủy hợp đồng. Chỉ có chị chuyển giao hợp tác với Cố Nam Phong thì mới có thể vượt qua khó khăn này. Chị giúp ba đi. Có việc thì đến quan tâm, không có việc thì coi như đổ bỏ. Thư gia đúng là nắm bắt rất tốt. Khi tôi bị cuốn vào làn sóng đạo nhái, có ai trong số các người đứng ra nói một lời nào cho tôi hay không? Còn những chuyện cô đã làm với tôi, cô nghĩ tôi sẽ bỏ qua sao? Tỷ tỷ, sao tôi lại có đứa con gái như cô chứ? Phòng thiết kế Vãn Ý đã không còn thuộc Thư Thị nữa rồi. Muốn làm ăn kiểu cưỡng ép cũng phải hỏi tôi có đồng ý hay không. Thư Vãn Ý, đây là lòng nhân từ cuối cùng của tôi dành cho cô. Hôm nay hợp đồng này cô buộc phải ký. Không muốn ký cũng phải ký. Nhanh. Việc thay đổi hợp đồng không phải nên hỏi tôi người trong cuộc này sao? Cố tiên sinh, tôi chỉ nghĩ nếu Thư Thị ký thì giá trị thương mại sẽ lớn hơn. Tôi không hề thiếu chút giá trị thương mại của Thư Thị. Tôi đã nói rồi, tôi coi trọng con người. Lần trước thu thập chứng cứ, đoàn luật sư đang ở bên ngoài. Thư tổng là muốn để họ vào đây đánh giá một chút tội danh thay đổi hợp đồng sao? Đi thôi. Cần giúp đỡ thì cứ việc mở lời. Tôi không muốn nhà thiết kế riêng của tôi bị người ta bước đến đường cùng. Quả thật có việc cần anh giúp đỡ đó. Qua đêm nay, bản thiết kế nhất định sẽ đích thân giao đến tay anh. Thành giao. Xem ra Lý Yến muốn chuẩn bị ra tay rồi. Giờ tôi bị cô lập không nơi nương tựa, vậy thì phải nghĩ cách tự cứu. Về nói với Thư Vũ Tình, những món nợ này tôi sẽ từng món thanh toán với cô ta. Tiêu rồi. Lý Yến hồi nhỏ ở nhà từng bị đánh đập. Thật sự đối đầu thì tôi không phải đối thủ của hắn. Tôi tìm thấy cô rồi. Cứu mạng. Cứu với. Cứu mạng. Cứu mạng. Cố Nam Phong cứu tôi với. Vãn Ý, lần này coi như cô may mắn. Vãn Ý, cô không sao chứ? Có bị thương ở đâu không? Cô có phải ngốc không vậy? Cô rõ ràng biết mình sẽ gặp nguy hiểm, tại sao không để tôi giúp cô đến cùng? Cô biết đấy, chỉ cần cô mở lời tôi nhất định sẽ giúp cô.
Tôi sẽ không để cô xảy ra bất cứ chuyện gì đâu. Không có ai sẽ giúp đỡ người khác mà không cần báo đáp cả. Cố Nam Phong, tôi không muốn nợ anh. Bản thiết kế độc nhất vô nhị là thứ tốt nhất tôi có thể cho anh. Thư Vạn Ý, chấp nhận tình cảm của người khác khó khăn đến vậy sao? Tình yêu đối với tôi mà nói là thứ hèn mọn đến mức thấp hèn nhất. Tôi không tin. Cô nhìn tôi. Chấp nhận tình cảm của tôi, được không? Từ lần đầu tiên cô giúp tôi chặn axit sulfuric, trong cuộc sống của tôi đã có dấu vết của cô rồi. Tại sao lại thích tôi? Chắc là nhất kiến trung tình. The film was translated and narrated by M Media. Nếu hôm nay không đánh giá thấp sức mạnh của Lý Yến, thì hôm nay tôi cũng sẽ không gặp chuyện. Như vậy mới đúng chứ? Như vậy mới là Thư Vạn Ý mà tôi quen biết. Bạt mạng ngông cuồng, dũng cảm mưu trí, không có bất kỳ khó khăn nào có thể đánh bại cô. Đi thôi. Không phải nói thích tôi sao? Mong lần này cô đồng ý. Không phải vì 2 lần cứu mạng của tôi. Đương nhiên. Vạn Ý. Alo. Vạn Ý có thể đã bị bắt cóc. Lập tức phái người điều tra cho tôi. Lại là anh. Thư Vũ Tình rốt cuộc đã cho anh lợi ích gì mà khiến anh liều mạng đối phó với tôi như vậy? Vì Vũ Tình tôi có thể làm bất cứ điều gì. Cô đã từng dùng bàn tay này đánh cô ấy chưa? Đây là bom tự chế của tôi. Tôi đã thử rồi. Chỉ cần một quả này có thể khiến một miếng thịt 10 cân nát vụn. Cho nổ bàn tay này của cô, Vũ Tình chắc sẽ rất vui. Đồ điên. Ai bảo cô cứ nhằm vào Vũ Tình? Tất cả những kẻ làm tổn thương cô ấy đều phải mất mạng. Vũ Tình đã cho tôi cuộc sống mới. Tôi sẽ thay cô ấy loại bỏ hết những kẻ thù. Chỉ phế một tay của cô thì sao đủ? Đương nhiên phải khiến cô biến mất vĩnh viễn mới có thể khiến Vũ Tình yên tâm. Không phải chứ, Thư thị tập đoàn này sao có thể như vậy? Chúng tôi đây. Có người trên cao kìa. Hôm nay là ngày gì vậy? Vừa hóng xong chuyện thật giả của Thiên Kim Thư thị, bây giờ cô ta lại bị bắt cóc như vậy sao? Vạn Ý của tôi ơi,
Tất cả là do các người ép buộc. Mau nghĩ cách cứu Vạn Ý đi. Mọi người bình tĩnh nào. Đợi hơn 20 năm mới được ở bên cạnh tôi. Tôi không thể trơ mắt nhìn con bé mất mạng được. Cứu nó với. Mẹ, người cô ấy bị gắn bom. Chúng ta cứu thế nào đây? Mau báo cảnh sát. Bình tĩnh. Vạn Ý. Đúng vậy đó mẹ. Mẹ đừng đau lòng như vậy nữa. Chị vẫn chưa sao mà. Không cần cô giả nhân giả nghĩa. Vạn Ý vẫn chưa mất mạng. Cô làm bộ dạng này cho ai xem? Thưa Vạn Ý, lần này cô thật sự mất mạng đến nơi rồi. Vạn Ý, tránh ra cho tôi. Mẹ, Vạn Ý, đừng nhảy. Tôi sắp mất mạng rồi. Anh có thể nói cho tôi biết không? Tại sao lại cam tâm tình nguyện mà bán mạng cho Thư Vũ Tình như vậy? Đừng lại gần. Vì Vũ Tình khiến tôi cảm nhận được tình yêu. Tôi sinh ra trong một gia đình không có tình yêu. Gia đình bất hạnh, chửi rủa và cãi vã. Theo tôi suốt thời thơ ấu, sự xuất hiện của Vũ Tình như một tia sáng trong cuộc đời tôi. Không có cô ấy thì không có tôi bây giờ. Vì vậy cô ấy bảo tôi làm gì tôi cũng làm. Cô ấy nói với tôi rằng muốn cô biến mất. Vì vậy dù có phải hy sinh bản thân, tôi cũng phải làm cô ấy hài lòng. Vạn Ý, Cố Nam Phong mau đi đi. Vạn Ý của tôi ơi. Sao lại thế này? Sao không nổ? Tôi rõ ràng đã thử rồi mà. Thưa Vạn Ý, cô mất mạng đi. Là mẹ hồ đồ rồi. Mẹ xin lỗi con. Vạn Ý. Vạn Ý. Không sao rồi. Không sao rồi. Vạn Ý. Vạn Ý. Em tỉnh rồi. Cảm thấy thế nào? Anh có ngu không? Lỡ quả bom đó thật sự nổ thì sao? Chị, cuối cùng chị cũng tỉnh rồi. Ba mẹ và anh hai rất lo cho chị. Chẳng phải đều do cô ban tặng sao? Không phải cô xúi giục Lý Yến, anh ta sẽ ra tay với tôi sao? Vạn Ý, tôi biết cô bị kinh hãi cần nghỉ ngơi, nhưng chuyện này không phải lỗi của Vũ Tình. Cô đừng đổ oan cho em ấy. Nếu tôi nhớ không nhầm, Thư Vạn Ý mới là con gái ruột của nhà các người. Bình thường các người đối xử với em ấy như vậy sao? Muốn nói gì thì nói đi, đừng chịu uất ức. Có anh bên cạnh em. Mẹ đã tận mắt chứng kiến. Bây giờ mẹ vẫn còn cho rằng con đang làm loạn sao? Cái đồ giả tạo từ trước đến nay đều là Thư Vũ Tình. Tiền Lý Yến đó là do cô ta sắp xếp. Là cô ta muốn mạng sống của con gái tôi. Bấy lâu nay đều là chúng ta hiểu lầm Vạn Ý, chịu khổ suốt 20 mấy năm trời. Vất vả lắm mới trở lại Thư gia chúng ta. Chúng ta còn oan ức con bé, nhắm vào nó. Là ba mẹ có lỗi với con.
Anh hai, anh tin em. Em căn bản không quen biết Lý Yến nào cả. Anh phải tin em. Cô còn chối nữa. Tên sát nhân đó, hắn ta tự nhận rồi. Là vì cô muốn Vạn Ý biến mất. Hắn ta mới hết lần này đến lần khác ra tay với Vạn Ý. Đều tại tôi. Không nghe lời lẽ phải trái. Lại banh vực. Con sói mắt trắng tôi nuôi nấng 20 mấy năm trời. Những gì bà ấy nói đều là sự thật sao? Ba biết tính con mà. Con sẽ không làm hại chị. Nhất định là tên Lý Yến kia quá thèm muốn chị, nên mới kiếm cớ ra tay. Chị thà tự biên tự diễn một màn kịch bị bắt cóc cũng muốn vu oan cho em sao? Em biết chị hận đứa em gái này chiếm vị trí của chị. Em có thể rời khỏi Thư gia. Chỉ cần không có chứng cứ thì không thể thừa nhận. Tôi muốn xem ba mẹ tin ai hơn. Em nói Vũ Tình sai khiến tên sát nhân đó. Có bằng chứng không? Bằng chứng? Lúc Thư Vũ Tình tố cáo tôi, mọi người mặc kệ chứng cứ. Bây giờ người nằm trên giường bệnh là tôi. Người bị trói đầy bom là tôi. Người bị hại cũng là tôi. Bây giờ mọi người mới nhớ ra, đòi tôi đưa ra bằng chứng. Mẹ tận tai nghe thấy, tận mắt nhìn thấy. Vậy mẹ còn hỏi con bằng chứng gì nữa? Thư gia các người, có một người thì tính một người, đều là những kẻ không phân biệt trắng đen, hãm hại người khác. Con nói chuyện với em gái con kiểu gì vậy? Con có phải quên rồi không? Ai mới là em gái ruột của con? Muốn bằng chứng phải không? Bằng chứng này. Đủ chưa? Tôi muốn cô ta biến mất. Anh giúp tôi được không? Không. Không phải. Mọi người nghe tôi giải thích. Thư Vũ Tình làm còn nhiều hơn thế này nữa. Ăn cắp bản thiết kế của tôi, muốn cướp lấy thành tích của tôi, để lộ tác phẩm đầu tay của studio tôi, muốn tôi mang tiếng đạo nhái mà vào tù. Còn nhiều chuyện khác nữa, kể không hết. Nếu tôi không đủ may mắn, nếu những gì cô ta làm đều thành công, tôi đến mất mạng cũng không có. Cơ hội chứng minh trong sạch. Bây giờ cô còn muốn chối cãi sao? Vũ Tình, vẻ ngoài ngây thơ vô số tội của em trước mặt chúng ta hóa ra đều là giả tạo. Thư gia chúng ta sao lại có đứa con gái độc ác như con chứ? Vạn Ý, là mẹ sai rồi. Là mẹ sai rồi. Mẹ tin nhầm người rồi. Con có thể quay về bên mẹ không? Vạn Ý, anh sau này nhất định sẽ đối xử tốt với em. Vạn Ý, vẫn nên ở lại nhà họ Thư thôi. Sau này Thư thị đều là của con. Xúi giục hại người, tiết lộ bí mật, trộm cắp thiết kế, từng chuyện một đều đủ để cô ta ngồi tù. Nếu các người tự tay đưa cô ta vào tù, tôi sẽ tha thứ cho các người. Không, con không muốn đến nơi đó. Xin hãy tha thứ cho con. Vạn Ý, Vũ Tình ngồi tù đối với Thư gia chúng ta cũng sẽ có những ảnh hưởng tiêu cực. Hơn nữa, cô ta cũng không trực tiếp ra tay hại con. Còn Lý Yến kia, ở trong tù cũng chẳng nhận tội gì. Chuyện này e là có chút, nhưng con yên tâm, ba sẽ nhanh chóng điều tra rõ ràng. Sau đó ba sẽ đưa cô ta về quê, để cô ta vĩnh viễn không gặp được con nữa. Con thấy vậy có được không? Vạn Ý, ba con nói đúng đó. Chuyện này ầm ĩ quá, cũng không tốt cho con. Sau này con cũng là người của công chúng. Vạn Ý, sau này em còn phải làm việc cho Thư thị. Em cũng không muốn thấy Thư thị có một người con gái từng ngồi tù chứ. Mọi người nói đúng.
là con đã nghĩ quá đơn giản rồi. Anh còn nhớ không? Lúc em bị đẩy xuống cầu thang, anh bỏ mặc em một mình ở nhà. Em nằm trên sàn nhà lạnh lẽo suốt một đêm, máu đông lại hết. Hôm sau đến bệnh viện, anh còn bắt em phải cúi đầu xin lỗi Thư Vũ Tình. Không phải anh, lúc đó anh cứ nghĩ ba còn nhớ không? Lúc Thư Vũ Tình vu oan con đạo nhái, ba ngay cả một luật sư bào chữa cũng không chịu thuê cho con. Chính ba đã tự tay còng tay con lại. Mẹ, con cái đối với mẹ đều có tình cảm kính yêu. Con cũng từng tưởng tượng ra hình ảnh mẹ yêu thương con. Chính mẹ đã tự tay đập vỡ ảo tưởng của con. Con không cảm nhận được chút tình thương nào cả. Vãn Ý, đều là lỗi của mẹ. Lỗi của mẹ. Vì vậy là con đã nghĩ quá đơn giản rồi. Con cứ tưởng tình thân là bảo vật vô giá, không ngờ nó lại rẻ mặt đến vậy. Nếu hai người không muốn đưa Thư Vũ Tình vào tù, vậy con chỉ có thể vĩnh viễn đoạn tuyệt quan hệ với Thư gia. Nếu Thư gia không cần, sau này tôi chính là người nhà của em. Chúng ta đi. Vãn Ý. Ba ơi, con sai rồi. Sau này con sẽ ngoan ngoãn nghe lời. Ba đừng bỏ con mà. Nhà họ Thư sẽ không cần con nữa. Ta sẽ sớm phái người đưa con về quê. Ba. Tại sao chứ? Rõ ràng tất cả những thứ này phải là của con. Chào cô, tôi là Tống Vãn Thư. Được lắm Cố Nam Phong. Có bạn gái rồi cũng không nói cho tôi biết. Coi tôi là người ngoài sao? Không phải. Sao cô về nước mà không báo cho tôi biết? Vãn Ý, cô ấy là đại tiểu thư của tập đoàn Giờ. Tống Vãn Thư cũng là đối tác và bạn tốt của anh. Chào cô, Thư Vãn Ý. Đã từng nghe nói lần này Nam Phong mặc thiết kế đoạt giải của cô. Phải biết rằng trước đây Nam Phong chỉ để ý đến thiết kế của nhà tôi. Hôm nay cũng khá muộn rồi. Hôm nào tôi và Vãn Ý sẽ mời cô đi ăn cơm. Tôi đi trước đây. Đi thôi. Cố Nam Phong, anh chỉ có thể là của riêng em. Trước đây là vậy, bây giờ cũng vậy. Liên hệ với studio của Nam Phong. Mọi hợp đồng tiếp theo đều phải giành được. Buổi tiệc rượu tối nay được tổ chức tại trang viên ngoại ô của Thẩm thị. Anh Mai nổi tiếng quốc tế cũng sẽ tham gia. Thời gian hôm nay vừa kịp lúc.
Vãn Ý đâu? Anh Nam Phong. Thẩm tiên sinh đến bàn chuyện hợp tác. Nói vài câu. Chị Vãn Ý đã đi ra ngoài với Thẩm tiên sinh rồi. Tôi không rõ lắm. Thẩm Diễn Chi. Cố Nam Phong, tối nay nhà họ Thẩm có một bữa tiệc. Anh với tư cách là đối tác của Giờ Thị tập đoàn có phải nên đi cùng tôi không? À đúng rồi, Thẩm gia nổi tiếng đào hoa. Lần này lại dẫn theo một bạn nữ quay lại tham dự tiệc rượu. Nghe nói là cô bạn gái nhỏ của anh. Tôi đến ngay. Vị kia chính là Mai. Nếu có hứng thú, có thể đến trò chuyện. Xin chào Mai. Đây chính là người mà tôi đã nói với ông trước đây, người phụ trách phòng làm việc Vãn Ý, Thư Vãn Ý. Đây chính là người đã giúp Cố Nam Phong tỏa sáng trên trường quốc tế. Thư Vãn Ý sao? Không ngờ lại trẻ như vậy. So với ngài vẫn còn kém xa. Thư Vãn Ý. Xem ra cô ấy không hài lòng khi chỉ có mình anh là kim chủ. Thiết kế của Thư tiểu thư quả thực khiến người ta mở mang tầm mắt. Sau này nhất định sẽ là ngôi sao mới nổi trong giới thiết kế. Không biết có cơ hội hợp tác với ngài không? Danh tiếng của Mai không thể xem thường. Nếu có được hợp tác sẽ rất có ích cho phòng làm việc Vãn Ý. Thẩm thị chúng tôi cũng rất xem trọng sáng tác của Thư tiểu thư, hy vọng có thể đạt được mục đích, đôi bên cùng có lợi. Tối nay là tiệc rượu, chủ đề đương nhiên là thưởng thức rượu. Chuyện hợp tác tôi sẽ cân nhắc. Thư tiểu thư, cùng nhau uống một ly thế nào? Thẩm thiếu, mắt nhìn tốt đấy. Thư tiểu thư, tài đức vẹn toàn, tiến thoái đúng mực. Phòng làm việc Vãn Ý sớm muộn gì cũng sẽ nổi tiếng. Không qua xem sao? Vậy thì để tôi thêm vào ngọn lửa cuối cùng này. Chỉ bằng cô mà cũng xứng đứng bên cạnh Cố Nam Phong. Tôi muốn cho cô xem thử tôi làm thế nào để Cố Nam Phong từng chút ruồng bỏ cô. Nghe nói Thẩm thiếu gia dẫn một người phụ nữ về, xem ra đã có người trong lòng rồi. Sao lại là cô? Cô ấy là bạn tôi. Tống Vãn Thư nổi tiếng là nữ cường nhân mạnh mẽ, ái mộ Cố Nam Phong cũng là sự thật công khai. Cô ta là người không chấp nhận sự phản bội. Cô đừng bận tâm. Dám mơ tưởng đến người đàn ông của tôi. Xin lỗi. Cái đó cô sẽ không giận chứ? Nam Phong, quần áo tôi bẩn rồi, đưa tôi về đi. Đừng uống nữa, tôi đưa em về nhà. Cố Nam Phong, anh sẽ không phải là ghen.
Anh sao vậy? Em giận rồi sao? Hợp tác là vì Tống Vãn Thư xen ngang vào. Em biết giờ thị tập đoàn bối cảnh hùng hậu, tôi lo cô ta ra tay với em. Nhưng em yên tâm, tôi đã tìm cho em một hợp tác mới. Còn nữa, hôm nay tôi đi với Tống Vãn Thư là vì tôi biết em đi, vì vậy tôi mới... Sao em lại vì chuyện này mà nghi ngờ anh chứ? Vậy tại sao hôm nay em không nhìn tôi? Vì em hiểu anh, cũng biết ân oán giữa Tống Vãn Thư và anh. Giờ thị tập đoàn lại là tư bản tuyệt đối, hai chúng ta liên kết với nhau cũng không thể chống lại. Nhưng em tin anh làm việc nhất định có lý do của mình. Anh chính là người không sợ bom, cũng phải ôm lấy em. Sao em lại nghi ngờ anh được? Vậy em cũng chưa đồng ý hợp tác với Thẩm Diễn Chi. Tại sao anh ta lại đi? Có phải vì Mai không? Nghe Thẩm Diễn Chi nói hợp tác bị Tống Vãn Thư cướp mất, em liền biết sự việc không đơn giản như vậy. Sự nổi tiếng của anh lại cùng giờ thị tập đoàn có quan hệ mật thiết. Em liền biết Tống Vãn Thư nhất định là quả bom hẹn giờ. Nhưng mà chính là Tống Vãn Thư nói bên tai em có dục vọng chiếm hữu anh. Em không nhịn được hắt rượu vào cô ta. Em ghen vì tôi còn khá vui. Nói chuyện nghiêm túc với anh đây. Mai không chỉ là nhà thiết kế hàng đầu, phía sau anh ta còn có vô số vốn đầu tư nước ngoài. Muốn đối đầu với Tống Vãn Thư, chỉ có con đường tên Mai này thôi. Thẩm Thiếu thích Thư Vãn Ý sao? Rõ ràng vậy sao? Thẩm Thiếu phong lưu phóng khoáng, hiếm khi dẫn phụ nữ về nhà, lại còn giới thiệu Mai cho Thư Vãn Ý. Chẳng phải quá rõ ràng rồi sao? Anh không tranh lại Cố Nam Phong đâu. Sự quyến rũ của anh ta đủ để khiến người ta gục ngã. Không người phụ nữ nào mà Diễn Chi tôi không có được. Anh tốn bao tâm tư tổ chức tiệc rượu, giới thiệu Mai cho Thư Vãn Ý. Vậy mà cô ta lại không biết điều, phá hỏng tất cả mọi thứ của anh. Anh cam tâm sao? Tôi muốn Cố Nam Phong, còn anh muốn Thư Vãn Ý. Vậy tại sao chúng ta không hợp tác cùng có lợi? Cô muốn làm gì? Chỉ cần có thể có được Thư Vãn Ý, với cái đầu óc của cô ta, Thẩm thị sẽ nhanh chóng độc chiếm thị trường. Cô muốn tôi làm gì? Rất đơn giản. Anh mượn danh nghĩa giới thiệu Mai cho Thư Vãn Ý, để từ đó có được cô ta và giữ chân Cố Nam Phong. Đợi chuyện này lên báo, Cố Nam Phong còn muốn một người phụ nữ ngoại tình nữa không? Đến lúc đó Thư Vãn Ý chỉ có thể chọn anh. Thương nhân là phải âm thầm theo đuổi. Muốn có được Thư Vãn Ý thì phải giữ được tài năng của cô ta. Anh chỉ có thể làm như vậy. Thư tiểu thư, tối qua cô đã bỏ lỡ một cơ hội tuyệt vời rồi đấy. Là vấn đề của tôi. Vẫn phải cảm ơn sự giới thiệu của Thẩm Thiếu. Lần sau có cơ hội tôi sẽ mời anh ăn cơm. Bây giờ tôi có thời gian, hay là bây giờ đi luôn? Mai chắc vẫn chưa rời khỏi. Tôi có thể thử mời anh ấy. Vậy thì tôi xin nhận lời. Đi thôi. Không biết món tôi gọi hôm nay có hợp khẩu vị của cô không? Thẩm Thiếu quả nhiên rất biết thưởng thức. Hành động của Thẩm Diễn Chi hôm nay có chút kỳ lạ. Vãn Ý, thật ra tôi có vài lời muốn nói với cô. Thẩm Thiếu, anh nên suy nghĩ cho kỹ. Có những lời nói ra rồi sẽ không thể rút lại được. Thư Vãn Ý, cô quả nhiên thông minh. Cũng đúng, tôi không bằng Cố Nam Phong. Vậy thì chỉ còn cách lẽ ra tôi nên nhận ra ý đồ của Thẩm Diễn Chi sớm hơn.
chỉ có thể để Cố Nam Phong đến đón tôi thôi. Sao lại tắt máy rồi? Hy vọng Thẩm thiếu có thể hiểu rõ. Chúng ta hôm nay ngồi ở đây là để bàn chuyện làm ăn. Còn về ân tình nợ anh, tôi sẽ dùng cách khác để trả. Vì vậy hy vọng Thẩm thiếu có thể phát ngôn thận trọng. Nếu không, chúng ta sợ là ngay cả bạn bè cũng không thể làm được. Cố Nam Phong tốt đến vậy sao? Khiến em ngay cả cơ hội mở lời cũng không cho tôi. Nói trắng ra là Cố Nam Phong và Giờ Thị có mối quan hệ khó nói. Giờ Thị có thể quyết định thành bại của anh ta. Tống Vãn Thư càng không thể nào đem hắn dâng cho người khác. Thả chọn tôi còn hơn là đối đầu với Giờ Thị, khiến hai người tiền đồ đều hủy hoại. Thẩm thiếu nói nhiều như vậy, cô một chút cũng không dao động đúng không? Chưa từng. Xin lỗi, gặp được một người tâm đầu ý hợp rất khó. Bất cần đã nói nhiều như vậy. Nếu cô vô tâm, tôi cũng không dây dưa nữa. Tống Vãn Thư là kẻ cứng đầu. Hy vọng cô và Cố Nam Phong cẩn thận. Uống một ly đi. Ly rượu xóa bỏ ân oán. Thẩm thiếu quả nhiên phóng khoáng. Thư tiểu thư, chờ thêm chút nữa, anh mai lát nữa sẽ đến. Thẩm Diễn Chi tôi chưa từng dùng loại thủ đoạn hèn hạ này để theo đuổi phụ nữ, nhưng năng lực của cô thật sự quá khiến người ta ghen tị. Thẩm tổng, truyền thông đã chuẩn bị sẵn sàng ngay bên ngoài khách sạn. Chụp rõ mặt Thư Vãn Ý với tốc độ nhanh nhất, mua top tìm kiếm nữa. Tiếp xúc trong công việc cũng không được. Tôi có nhà thiết kế riêng, không cần làm phiền đại tiểu thư đích thân ra tay. Chốc nữa Thẩm Diễn Chi sẽ được như ý. Tôi muốn tận mắt nhìn thấy Cố Nam Phong cúi đầu. Đến giờ rồi, mọi người đang đợi. Điện thoại. Sao lại tắt máy rồi? Chúng tôi có sạc dự phòng 24 giờ. Tạm dừng quay phim. Tạm dừng quay phim. Không được đi. Công việc và phụ nữ cái nào quan trọng anh không phân biệt được sao? Mọi người đang đợi anh đấy. Đi như vậy, anh biết phải bồi thường bao nhiêu tiền vi phạm hợp đồng không? Tránh ra. The film was translated and Vãn Ý, narrated by M Media. tôi sẽ không làm hại cô. Trước khi dư luận lên men, tôi sẽ không động vào một sợi tóc của cô. Thẩm Diễn Chi, anh thật hèn hạ. Cô không biết bản chất của thương nhân là bất chấp thủ đoạn sao? Trước khi tính sổ với tôi, cô nên xem cái này trước. Đường Đường là công tử của Thẩm thị tập đoàn, vậy mà lại phối hợp với Tống Vãn Thư bày ra trò hề này. Sao cô biết tôi đã làm gì? Chỉ có Giờ Thị tập đoàn mới có thể trong thời gian ngắn đẩy dư luận lên cao như vậy. Quá muộn rồi. Trước khi dư luận lên men, Cố Nam Phong sẽ thấy được. Tôi hy vọng cô đưa ra một lựa chọn đủ đúng đắn. Cánh cửa của Thẩm thị sẽ luôn mở rộng cho cô. Đừng tìm nữa. Điện thoại của cô đang ở chỗ tôi. Trước khi dư luận bùng nổ hoàn toàn, cô đừng hòng. Sự hợp tác giữa tôi và Tống Vãn Thư cũng là bất đắc dĩ. Hy vọng cô hiểu cho. Ngây thơ mới ngồi chờ mất mạng. Tôi thật sự không muốn làm hại cô.
Cô cứ ở đây. Sau khi việc xong xuôi, tôi sẽ thả cô đi. Tôi thật sự rất hối hận đã kết bạn với anh. Cứu với. Câm miệng. Tôi thật sự không muốn làm hại cô, Vãn Ý. Nhưng tôi chỉ có thể làm vậy. Xin lỗi, anh đến muộn rồi, em không sao chứ? Không sao. Cố Nam Phong, anh thắng rồi. Giữa anh và tôi vốn dĩ không có thắng thua, bởi vì anh thậm chí còn không có tư cách tham gia. Đây là bắt gian tại trận rồi chứ? Cố Nam Phong, người phụ nữ như vậy anh cũng muốn sao? Tống Vãn Thư, cô không nên ra tay với cô ấy. Tin nóng Thư Vãn Ý bị ôm vào khách sạn hiện vẫn còn treo trên đó. Cố Nam Phong, giờ thị nâng đỡ anh, không phải để anh tự sa ngã. Vừa hay Thẩm Thị tập đoàn rất coi trọng tài năng của Tống tiểu thư. Cũng chỉ là một người phụ nữ, tặng cho Thẩm thiếu thì đã sao? Cô chẳng phải cũng là phụ nữ sao? Câu nói trước đây cô tặng tôi, bây giờ tôi trả lại cho cô. Cố Nam Phong, anh ấy chỉ có thể là của tôi. Cố Nam Phong, hôm nay anh bước ra khỏi cánh cửa này, giờ thị tập đoàn sẽ lập tức hủy hợp đồng với anh. Tôi sẽ không từ thủ đoạn nào để nhắm vào phòng thiết kế Vạn Ý. Còn có những kẻ đang hóng hớt là các phóng viên báo chí kia. Anh đã nghĩ đến hậu quả chưa? Anh thật sự muốn vì một người phụ nữ mà tự hủy hoại tương lai sao? Cố Nam Phong, bạn gái tin đồn của anh Thư Vãn Ý và Thẩm Diễn Chi của Thẩm Thị tập đoàn ôm nhau vào khách sạn và đưa ra hình ảnh bằng chứng. Anh có ý kiến gì về việc này không? Anh vội vã đến khách sạn là để bắt gian tại trận sao? Anh đã từng nghĩ về quá khứ của mình chưa? Chuyện quá khứ của anh sẽ xảy ra, kết quả không thể thay đổi sao? Tôi đã biết người đàn bà này là một kẻ đáng ghét, lại dám cắm sừng Cố Nam Phong ca ca của chúng ta. Thật trơ trẽn, loại đàn bà này sao có thể xứng với Cố Nam Phong ca ca của chúng ta? Nhất định là đã dùng thủ đoạn gì đó, không thể để người khác biết được. Chuyện này ảnh hưởng quá lớn. Đi thôi. Yên tâm, tôi sẽ không để bất cứ ai bắt nạt em nữa. Hôm nay ta Cố Nam Phong, đại diện cho Cố Nam Phong Studio, tuyên bố như sau. Thứ nhất, Thư Vãn Ý tiểu thư là bạn đời mà ta đã xác định. Mọi chuyện xảy ra hôm nay nhất định là có kẻ cố tình dựng chuyện. Studio của chúng ta sẽ sớm phát hành công văn đính chính, liệt kê chi tiết chứng minh sự trong sạch của Thư Vãn Ý tiểu thư. Thứ hai, Cố Nam Phong Studio từ hôm nay hủy bỏ toàn bộ hợp tác với Giờ Thị. Tránh ra. Không ngờ Cố Nam Phong lại yêu Thư Vãn Ý sâu đậm đến vậy, thậm chí không tiếc từ bỏ hợp đồng với Giờ Thị. Vậy có phải là nói lên rằng việc Thư Vãn Ý tiểu thư bị hãm hại cũng có liên quan đến Giờ Thị không? Cố Nam Phong được Giờ Thị nâng đỡ, vậy mà bây giờ lại không tiếc vì một người phụ nữ từ bỏ tiền đồ của mình. Còn không mau bảo phòng quan hệ công chúng giảm thiểu ảnh hưởng của chuyện này xuống mức thấp nhất. Còn anh, làm việc thì không xong, lại còn gây thêm chuyện. Vãn Ý, tôi có chuyện muốn nói với cô. Xin lỗi Vãn Ý, là tôi nhất thời hồ đồ mới đồng ý hợp tác với Tống Vãn Thư, nhưng tôi chưa bao giờ nghĩ đến việc làm tổn thương cô. Tôi tin tưởng thành ý của anh, nhưng tôi nghĩ chúng ta không thể làm bạn được nữa. Đến hôm nay tôi mới thấy rõ tình cảm của cậu ấy dành cho cô. Tôi sẽ không làm phiền cô nữa, bao gồm cả việc Thẩm Thị sẽ ra thông cáo chứng minh sự trong sạch của cô. Chúc hai người hạnh phúc. Đừng cử động, để tôi ôm em.
Không sao đâu. Mọi chuyện đã qua rồi. Anh có tài năng, có năng lực. Sau này không sợ không có cơ hội tốt. Điều anh muốn nói không phải là những điều này, là anh lại lỡ lời, khiến em phải chịu uất ức. Không cho phép anh nói như vậy. Ngày mai, đợi anh đến giờ thị, hủy bỏ hợp tác. Mọi chuyện sẽ lắng xuống. Anh đây, không cầu sau này nổi tiếng ngút trời, chỉ cầu em ở bên cạnh anh là được rồi. Em sợ Tống Vãn Thư sẽ không để chúng ta được như ý. Tuy bây giờ anh không có năng lực chống lại tư bản, nhưng vẫn có thể tìm cách để yên ổn với cô ta. Giờ thị dù sao cũng là đỉnh cao thương mại. Tôi tin cô ấy sẽ không làm điều gì quá đáng. Vậy anh có nghĩ tới tập đoàn Giờ thị sẽ không gây khó dễ cho anh, nhưng Tống Vãn Thư thì có đấy. Em đừng nhắc đến cô ta nữa. Tận hưởng thế giới hai người không tốt sao? Vậy mai em đi cùng anh. Được. Xin lỗi Cố tiên sinh, Tống tổng chỉ cho phép một mình anh vào. Anh đi đi, em đợi anh ở đây. Được. Cố Nam Phong, anh đúng là đồ ngốc. Anh có biết rời khỏi Giờ thị đồng nghĩa với việc từ bỏ tất cả những nỗ lực bao năm qua của anh không? Bớt nói nhảm, ký hợp đồng đi. Anh có biết tình cảm của tôi dành cho anh không? Anh có biết tôi đi du học là vì anh không? Tôi yêu anh có biết không? Tình cảm đơn phương của cô tại sao lại bắt tôi gánh chịu? Làm ơn sau này đừng làm phiền Vạn Ý nữa. Cố Nam Phong, rời khỏi Giờ thị thì anh là cái thá gì? Tôi có thể tạo ra hàng ngàn Cố Nam Phong khác. Anh có chắc muốn tự hủy hoại tương lai của mình không? Sức mạnh của tư bản tôi thực sự không thể chống lại. Đó là sự thật. Tùy cô. Làm ơn mở cửa. Vợ tôi đang đợi tôi ở ngoài. Vợ sao? Cố Nam Phong, anh giỏi lắm. Từ hôm nay trở đi, huy động toàn bộ nguồn lực của Giờ, phòng sát Cố Nam Phong. Đừng để hắn xuất hiện ở bất kỳ đâu. Còn Thư Vạn Ý, tôi sẽ không tha cho họ. Vạn Ý, chẳng phải anh đã hứa sau khi mọi chuyện lắng xuống sẽ cưới em sao? Bây giờ chúng ta có thể lên lịch cưới rồi. Mối nguy của Giờ vẫn chưa được giải quyết. Anh yên tâm như vậy sao? Cô ta không giống kiểu người dễ dàng bỏ qua đâu. Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Anh chưa bao giờ sợ tư bản. Dù sau này không làm người mẫu được nữa, có em là đủ rồi. Em không thể từ bỏ studio tâm huyết của mình, cũng không thể từ bỏ ngành thiết kế mà em yêu thích. Tương tự, anh cũng không nên từ bỏ những gì anh đã nỗ lực đạt được. Alo sếp, tất cả các hợp đồng của chúng ta đều bị Giờ thị chặn lại. Ngay cả những hợp đồng đã lên lịch trình cũng bị hủy bỏ. Đối tác lấy lý do anh có quá nhiều tai tiếng và tự ý rời khỏi Giờ thị, đòi anh bồi thường tiền vi phạm hợp đồng rất lớn. Để tôi về rồi tính. Xem ra hôn lễ của chúng ta phải trì hoãn vô thời hạn.
Xin lỗi, anh phải về studio trước. Để anh đưa em về nhà. Sếp, Tống tiểu thư đã đến. Tôi thấy rồi. Cậu đi đi. Bây giờ chúng ta có thể nói chuyện tử tế rồi chứ? Đây mới chỉ là bắt đầu. Cố Nam Phong, quy trình tiếp theo anh hẳn là biết rõ. Sẽ sớm có người mới thay thế anh. Còn anh cũng sẽ dần dần xuống đáy vực. Còn phải bồi thường một khoản tiền vi phạm hợp đồng khổng lồ. Cô nghĩ Cố Nam Phong tôi sẽ là người ngồi im chịu thiệt sao? Giờ thị tập đoàn vẫn chưa đến mức độ một tay che trời đâu. Còn cô càng không dễ dàng phong sát tôi như vậy. Anh nói đúng. Cố Nam Phong anh dù sao cũng là siêu mẫu nổi tiếng quốc tế, đạt vô số giải thưởng. Nhưng giá trị thương mại của anh vẫn chưa đủ để sánh ngang với Giờ thị. Nếu bắt buộc phải lựa chọn, người sáng suốt đều biết nên chọn thế nào. Vẫn còn có kẻ không biết điều, sẵn lòng hợp tác với anh cũng không thể kéo dài được bao lâu. Cố Nam Phong, tôi sẽ đợi anh ở giờ. Đợi anh đến cầu xin tôi. Hợp tác với studio trước đây có vấn đề gì sao? Không, mọi thứ vẫn vận hành bình thường, không có gì bất thường. Vạn Ý tỷ, có chuyện gì vậy? Với cái tính ăn miếng trả miếng của Tống Vãn Thư, sao không ra tay với phòng thiết kế Vạn Ý chứ? Vẫn nên chuẩn bị sớm. Bên Mai có tin tức gì chưa? Mai đã mua vé máy bay, tối nay chuẩn bị về nước. Để đối phó với Tống Vãn Thư, chỉ còn lại con đường tên Mai này thôi. Tôi phải tranh thủ trước khi Mai rời đi, cố gắng một lần. Cố Nam Phong vẫn chưa khuất phục sao? Vẫn chưa đến gặp tôi. Cố Nam Phong đang dốc toàn lực liên hệ các mối quan hệ mình tích lũy được, và các đối tác có thù oán với Giờ thị chúng ta đều lựa chọn ủng hộ Cố Nam Phong, e rằng anh ta sẽ không dễ dàng thỏa hiệp. Tống tổng, Cố Nam Phong vẫn luôn bảo vệ phòng thiết kế Vạn Ý. Cô có lẽ... Phòng thiết kế Vạn Ý tôi còn chưa để vào mắt. Đúng rồi, Thư Vạn Ý trước đó có chút mâu thuẫn với Thư thị tập đoàn. Hình như là vì chuyện liên quan đến thiên kim giả. Cô ta đang ở đâu? Liên lạc với cô ta cho tôi ngay lập tức. Cho chút tiền để cô ta đi báo thù. Mai tiên sinh, có thể cho tôi 5 phút không? Xin lỗi tiểu thư, thời gian Mai tiên sinh lên máy bay sắp đến rồi. Tiểu thư, nếu có việc hãy liên hệ trực tiếp qua email của tôi. Mai tiên sinh, tôi là Thư Vạn Ý. Chúng ta đã từng gặp nhau ở tiệc rượu của Thẩm thị. Hóa ra là Thư tiểu thư. Diễn Chi thường xuyên khen cô, nhưng hôm nay tôi thực sự không có thời gian. Lần sau đến có thể nói chuyện kỹ hơn. Không kịp nữa rồi. Mai tiên sinh, tôi và Cố Nam Phong gần đây gặp chút khó khăn, mong nhận được sự giúp đỡ của ngài. Đây là bản thảo thiết kế của tôi, xin ngài xem qua, liệu có cơ hội hợp tác nào không? Vị tiểu thư này, về bản thảo thì có thể gửi vào email. Thời gian lên máy bay của chúng tôi sắp đến rồi. Cảm ơn. Xin hãy nghe tôi nói câu cuối cùng. Tôi đã xem qua tác phẩm của ngài, cũng hiểu được sáng tác của ngài. Xuất phát điểm của ý tưởng thiết kế là đi theo tiếng gọi con tim, chứ không phải chạy theo thị trường. Giá trị thương mại bấp bênh. Vì vậy tôi tha thiết mong ngài có thể xem qua thiết kế của tôi. Tôi sẽ xem thiết kế của cô trên máy bay. Nhưng lần này tôi về có việc quan trọng. Xin lỗi, cảm ơn. Chỉ có thể trông chờ vào số phận. Thư Vạn Ý, là mày hủy hoại cuộc sống tươi đẹp của tao, khiến tao sống như chó ở cái xó nhà quê này, còn phải chăm sóc cái thằng đần độn đó.
Giờ có người bỏ tiền ra mua mạng mày, còn cho tao ra nước ngoài sống sung sướng cả đời. Thư Vãn Ý, nộp mạng đi. Hành Viễn ca, vậy thì chúng ta hợp tác vui vẻ nhé. Chắc chắn rồi, cứ làm thôi. Phải rồi, vụ hợp tác lần trước. Đừng cúp máy vội. Tôi nghe trợ lý nói anh đã liên hệ với không ít đối tác. Anh muốn đối đầu với Giờ Thị sao? Tôi muốn đợi anh đích thân đến cầu xin tôi, đúng là chẳng có hy vọng gì. Vì vậy tôi đã tìm một người để đối phó với Thư Vãn Ý. Cô nói gì cơ? Anh quan tâm đến cô ta đến vậy sao? Thực ra đối phó với cô ta khá mất mặt. Tôi cũng không muốn tự mình ra tay. Không ra tay cũng được. Trong vòng 5 phút đến tìm tôi. Phải rồi. Anh đến muộn bao lâu thì cô ta sẽ gặp nguy hiểm bấy nhiêu. Này, cậu lập tức đi tìm Thư Vãn Ý ngay. Nếu không tìm thấy thì đi tìm Thẩm Diễn Chi. Tôi đến Giờ Thị tập đoàn. Vâng. Vãn Ý, Vãn Ý, ngồi đi. Vãn Ý đâu? Muốn moi tin từ tôi mà không tỏ ra chút thái độ lấy lòng nào sao? Ngoài tôi ra chẳng ai biết Thư Vãn Ý ở đâu cả. Tôi có thể từ bỏ hợp tác. Nói cho tôi biết Vãn Ý ở đâu. Thà chạy vậy khắp nơi để cầu xin hợp tác, cũng không muốn quay lại tìm tôi. Giờ vì một người phụ nữ mà anh lại chịu khuất phục. Rõ ràng tôi quen anh trước. Rốt cuộc tôi thua cô ta ở điểm nào? Muốn cứu cô ta cũng được, nhưng tôi yêu anh lâu như vậy, cũng phải nhận lại chút gì chứ. Chỉ cần anh chịu hiến dâng, tôi không chỉ giao Thư Vãn Ý nguyên vẹn cho anh, mà tôi còn đảm bảo sau này Giờ Thị tập đoàn tuyệt đối sẽ không gây khó dễ cho cậu trong bất kỳ hợp tác nào. Tống Vãn Thư, cô xem tôi là cái gì? Anh nghĩ bây giờ anh có tư cách hỏi sao? Anh có biết cô ta muốn mạng của Thư Vãn Ý đến mức nào không? Tôi mới cho cô ta 1 triệu. Cô ta đã chuẩn bị sẵn sàng lấy mạng người rồi. Dừng tay. Vãn Ý, không sao chứ? Sao cô lại ở đây? Cô dù sao cũng là thiên kim tiểu thư của Giờ Thị tập đoàn, sao thủ đoạn lại hèn hạ thế này? Tôi còn tưởng cô đối với Cố Nam Phong si tình lắm chứ. Thế này chẳng phải là đang ve vãn Thẩm Diễn Chi sao? Cô tưởng ai cũng giống cô sao? Vãn Ý dù không có tôi, tự mình cũng có thể trốn thoát. Tao phải lấy mạng mày. Tao phải xử mày. Tao phải xử mày. Cô không sao chứ? Sao anh lại đến đây? Cố Nam Phong hình như bị người ta uy hiếp rồi. Người của anh ấy bảo tôi đến tìm cô. Mắt của tôi. Người của tôi sẽ xử lý. Chúng ta đi trước. Cảm ơn. Thật sao? Vậy thì tốt quá. Tống Vãn Thư, hành vi của cô đã liên quan đến việc mua chuộc hại người. Tôi sẽ chiến đấu đến cùng với cô. Sau lưng tôi là Giờ Thị, tư bản không thể lay chuyển. Cô lấy gì mà đấu với tôi? Tống tiểu thư,
Lâu rồi không gặp. Mai, anh không phải khinh thường thiết kế trong nước sao? Sao anh lại ở cùng Thư Vãn Ý? Mai tiên sinh, không phải anh đã đặt vé máy bay về mở quốc trong hôm nay sao? Hơn nữa còn có một cuộc họp quan trọng. Sao lại xuất hiện ở đây? Bởi vì tôi đã xem thiết kế của Thư tiểu thư. Tôi bị ý tưởng thiết kế và nội dung của cô ấy làm cảm động. Một nhà thiết kế xuất sắc, cho dù phải bỏ lỡ cuộc họp cũng phải ở lại. Mai tiên sinh đã đồng ý hợp tác với phòng thiết kế Vãn Ý và Cố Nam Phong Studio. Đằng sau anh ta là vô số tư bản nước ngoài. Giờ thị tập đoàn so ra thì có vẻ hơi nhỏ bé rồi đấy. Cô tìm được tư bản thì sao? Tôi là thiên kim của giờ thị tập đoàn đấy. Bằng chứng cô mua chuộc hại người tôi đã gửi đến đồn cảnh sát rồi. Hiện tại sau lưng tôi có sự ủng hộ của Mai. Cô nghĩ giờ thị tập đoàn sẽ vì bảo vệ cô mà từ bỏ lợi ích của cả tập đoàn sao? Tôi cũng đã thu thập tất cả các đối thủ của giờ thị tập đoàn để đồng thời gây áp lực lên cô. Tống Vãn Thư. Kết thúc rồi. Xong rồi. Toàn bộ xong rồi. Tất cả đều xong rồi. Bây giờ là giờ làm việc. Đừng động đậy. Đưa tay ra. The film was translated and narrated by M Media. Cầu hôn bây giờ cũng tùy tiện vậy sao? Vậy em có đồng ý lấy anh không? Sao? Không muốn thì thôi. Em đồng ý.